Chào các bạn. Ở video ngày hôm nay tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn một cái kem mạnh hơn cả Botox, làm trắng sáng và giảm những cái vết nám và tàn nhang rất là rõ rệt. Đây là bột hạt lanh. Đây là hạt lanh tôi đã nghiền ra như thế này nhé các bạn nhé. Các bạn hãy chuẩn bị một cái nồi, cho thêm 3 thìa hạt lanh. Các bạn cho thêm 1 cốc nước. Sau đó chúng ta sẽ đun sôi hạt lanh. Các bạn đun mà khi thấy hạt lanh được một dạng như thế này thì chúng ta tắt bếp và chờ nguội. Đây, chúng ta đã được bột hạt lanh để nguội. Từ cái hạt lanh này chúng ta sẽ có 2 công thức. Công thức đầu tiên tôi sẽ giới thiệu cho các bạn tẩy da chết bằng hạt lanh. Chúng ta cần 2 thìa, 1 thìa đường, một ít nước cốt chanh, sau đấy các bạn trộn đều hỗn hợp lên. Các bạn hãy bôi hỗn hợp này lên vùng da mình đã làm sạch nhé các bạn. Sau đó các bạn massage. Massage từ 5 đến 10 phút và rửa lại bằng nước sạch. Rất tuyệt vời luôn các bạn. Tiếp theo, công thức thứ hai, chúng ta sẽ làm cho da mặt và da body. Các bạn lấy 2 thìa phần còn lại các bạn hãy để vào trong ngăn mát tủ lạnh để chúng ta dùng cho những lần tiếp theo. 2 thìa sữa chua không đường các bạn nhé. Bạn trộn đều. Chúng ta cần thêm 1 thìa dầu dừa. Sau đấy các bạn trộn đều hỗn hợp lên. Đó, chúng ta đã có một hỗn hợp. Các bạn hãy bôi hỗn hợp lên vùng da mình đã làm sạch. Các bạn massage từ 5 đến 10 phút và để yên trên da 30 phút. Sau đó các bạn rửa sạch bằng nước lạnh. Chúc các bạn thành công.